Và đây là nguyên bộ máy cắt cỏ Echo SM4605. Cái tông của nó là 42mm, được sản xuất đồng bộ nguyên bộ tại nhà máy Yamabeco Nhật Bản ạ. Và đi kèm theo máy sẽ có đầy đủ phụ kiện kèm theo cho mình. Đó là một bộ dây đeo Echo rất là xịn sò, một cái máng trắng, một con dao ba cạnh, kính bảo hộ, ổ cước, hướng dẫn sử dụng. Và bên cửa hàng em sẽ tặng kèm cho mình là một chai nước Echo với giá hiện tại là 8.300.000, sẽ bao ship tận nơi, bảo hành 12 tháng. Cô chú anh chị quan tâm thì liên hệ em nhé ạ.